Hôm nay giới thiệu với bạn một cái âm ly 2N đến từ Canada, được lắp ráp tại Canada luôn. Mình mới đấu giá về. Cái thương hiệu là Class C, model là 80, CAB80, còn nguyên thùng xốp nha các bạn. Âm ly mình lấy ra rồi, coi thùng xốp thì nó có dây nguồn và cái này thì nó không còn remote, nhưng mà mình có một cái remote học nha các bạn. Đó. Class C CAB80. Rồi. Đây là cái âm ly mà mình sẽ giới thiệu và test nhạc cho các bạn ngày hôm nay. Model của nó có gây trướng luôn nè, CAB80. Thiết kế của nó cũng rất là đẹp. Nguyên cái mặt file này là file nhôm màu đen. Một cái màn hình để chúng ta hiển thị được cái volume. Nó có đến 1, 2, 3, 5 cái cổng vào. Trong đó một cổng ba lăng và 4 cổng AV. Các bạn lưu ý cho mình là cái cổng Red 1 này là cái cổng mà phono nha. Nếu chúng ta chơi các cái tín hiệu từ đầu CD và đĩa CD, ở đầu giải mã và đĩa CD thì chúng ta không chơi qua Red 1, chúng ta chỉ chơi Red 1 là đĩa thang thôi. Còn lại chúng ta chơi Red 2, Red 3, Red 4, Red 5 và 3 lăng. Đây là cái nút selector của nó. Đó. Con này thì mình tặng cho các bạn một cái remote học nha. Bây giờ mình quay ra phía sau cho các bạn nhìn kỹ hơn. Con này được lắp ráp tại Canada. Made in Canada. Đó. Đầy đủ nha. Made in Canada. 400W, công suất rất là khủng luôn. Đây là đường loa bắp chuối. Đây cái đường vào của nó có đường ba lăng này. Đường red này là red 1, red 2, red 3, red 4. R, E, G chứ không phải là red kia đâu nha các bạn. Và thêm một đường tép nữa. Đặc biệt con này chúng ta lấy nó là một con rè cũng được. Nó có cổng rè out. Rồi. Bây giờ mình sẽ test nhạc cho các bạn con này. Và các bạn đừng quên, bên mình có bán USB và ổ cứng chép sẵn nha. Chất lượng cao, một USB là 128GB 800.000, còn một ổ cứng là 1000GB giá 2 triệu. Mình có bán dây AV Acufy này, rất là hay. Dây AV bãi giá là 1,1 triệu các bạn. Các bạn nào có nhu cầu dây AV của Acufy thì liên hệ mình. Và bây giờ mình test nhạc con này, giá 18 triệu nha các bạn. 18 triệu. Rồi bây giờ mình test một bản nhạc nhẹ thôi nha. Đêm qua trưa mà trời sao vội sáng, một đàn chim cánh nhỏ chờ mùa sang. Chiều vào thu tiễn em sâu lạnh giá, lá trên cành từng chiếc cuốn bay xa. Đêm chia ly buồn gì sao chẳng nói, chỉ nghe em nói nhỏ trở về thôi. Ngày buồn tênh tiễn đưa chiều vào tối, mộng về một đêm xuân sang. Em thì thầm ngày đó thương anh, thuyền về một đêm trăng thanh, xây mộng vàng đầu bến sông xanh. Mộng tràn ngập đêm trăng sao, sao đầy trời từng chiếc lấp lánh. Rồi một chiều xuân thơ trinh, cho lòng mình về với dĩ vãng. Xa nhau chưa
lòng nghe quạnh vắng. Đường thanh thang gió lộng một mình ta, rượu cạn ly uống say lòng còn giá. Lá trên cành một chiếc cuối bay xa. Rồi một chiều xuân thơ chinh cho lòng mình về với dĩ vãng. Xa nhau chưa mà lòng nghe quạnh vắng. Đường thanh thang gió lộng một mình ta, rượu cạn ly uống say lòng còn giá. Lá trên cành một chiếc cuối bay xa, rượu cạn ly uống say lòng còn giá. Lá trên cành một chiếc cuối bay xa.